Ủa? Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Ủa gì vậy? Ủa? Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Ủa gì vậy? Hello cả nhà, tập này thì Vinh sẽ dẫn mọi người đi ăn nha, đặc biệt là các bạn đam mê ẩm thực. Sẽ có một chút xíu đặc biệt bởi vì tập này Vinh sẽ giới thiệu đến mọi người những quán ăn và nhà hàng có sao Michelin và những quán ăn nhà hàng được Michelin Guide, Michelin giới thiệu. Và điểm đến đầu tiên sẽ là J5. Xin mời mọi người cùng theo Vinh. Thì Michelin là danh hiệu rất là danh giá trong ẩm thực nổi tiếng khắp thế giới. Thì những nhà hàng mà được sao Michelin là những nhà hàng tốt nhất và ngon nhất. Đây là chân dung của đầu bếp nổi tiếng ở tại đây là chủ nhà hàng J5. Người Thái nói giống như là Vinh thì Vinh nhớ như trái phải cho nên cứ tới đây các bạn nhớ là nhà hàng trái phải J5. Đó, mọi người cũng thấy ở ngoài đợi chờ rất là đông và xếp hàng rất là dài. Tại vì bà chủ J5 này cũng là chef luôn, đứng nấu một mình thôi à, từng món một. Nhân viên thì rất là đông nhưng mà người nấu thì chỉ có một người thôi. Đó, cho nên là vào đây rồi mình cũng vẫn phải chờ đồ ăn của mình. Có hai cách để các bạn có thể đến đây thưởng thức đồ ăn. Một là mình đặt email. Thường thì thời gian chờ đợi email sẽ khoảng 2 tháng mới có chỗ. Nhưng mà hiện tại theo Vinh biết là cái lượng đặt quá tải cho nên là phải cuối năm thì các bạn mới có chỗ ngồi nếu mình đặt qua email. Còn không thì mình tới đây xếp hàng thì chắc khoảng 2 đến 3 tiếng thì mình mới vào được bên trong nha. Rồi xong sau đó là tiếp tục chờ đồ ăn của mình. Cái món mà Vinh trông đợi nhất ngày hôm nay là món trứng thịt cua. Món này thì đã từng được lên Netflix luôn. Cho nên là đó là lý do tại sao mà nhà hàng đông lại càng đông hơn. Giá thì rất là cao nha mọi người. Giá một món trứng thịt cua đây là 1.000 bạc, là khoảng 700.000 tiền Việt Nam mình. Thì mình nghĩ để một cái món trứng thịt cua như vậy là giá khá cao. Nhưng mà nghe nói là cái chất lượng nó rất là tốt, bởi vì thịt cua tươi và mọi nguyên vật liệu đều rất là tươi, và do chính tay của đầu bếp nấu từng dĩa một, cho nên nó sẽ đảm bảo được cái chất lượng được chính tay của người đầu bếp đó. Ngon quá hả? Và cái trứng ở ngoài đó, nó có cái độ xốp và độ dẻo nữa. 10 điểm. Ví dụ như mình đang ăn vậy rồi mình muốn order thêm là có thể xếp hàng lại không đó? Order thêm thì chắc sẽ phải chờ thêm gần tiếng nữa. Thì nãy giờ Vinh có nếm thử hết qua tất cả các món. Thì cá nhân Vinh nha, thì Vinh thấy là món trứng cua vẫn là cái món ngon nhất và ấn tượng nhất. Ngoài ra thì Vinh tiếp theo là Vinh thích cái món hủ tiếu xào này. Cái sợi hủ tiếu nó dẻo, nêm rất là ngon và thơm phức rồi. Cái món này thì Vinh thấy hơi kiểu như là lai đồ hoa, tại có sa tế rồi sauce nè. Mọi người nhìn cái con tôm chất lượng cỡ này nè, con tôm to bằng cái muỗng canh luôn. Tôm nhum ở đây á, thì Vinh là recommend mọi người không nên thử, bởi vì đối với Vinh nó quá mặn. Thì một cái điểm trừ đó là cái món tôm nhum này, còn ngoài ra thì Vinh thấy rất ngon. Rồi các bạn tới J5 thì nhớ ăn trứng cua, hủ tiếu xào và phở áp chảo là 3 món mà Vinh recommend ở đây. Nhà hàng có sao Michelin thì mọi người yên tâm về chất lượng, bởi vì nó là những nơi đã được đánh giá là ngon nhất và tốt nhất trên thế giới. Và bây giờ thì Vinh sẽ mời các bạn cùng với Vinh trải nghiệm những cái quán ăn nhà hàng khác chưa được sao Michelin nhưng mà vẫn được Michelin Guide, tức là được Michelin giới thiệu. Mọi người sẽ đến đó ăn thử. Let's go. Vinh đang có mặt ở quán cà phê JD. Đây là một quán rất là gần với lại tiệm Michelin J5. Trong thời gian chờ đợi mà các bạn không biết làm gì ha, mình chờ quá lâu 3-4 tiếng rồi mới tới lượt mình, thì Vinh recommend mọi người có thể tới đây ngồi đây
rất là mát lạnh và có cà phê cũng như cái quán rất là xinh, cũng ở rất là gần, khoảng 5 phút đi bộ thôi cách cái tiệm Michelin J5 nha. Mọi người có thể tới đây để thưởng thức trong thời gian chờ đợi. Trên tay Vinh là ly cà phê signature ở đây, cà phê dừa. Quán cà phê này nằm ngay con kênh luôn, nhìn qua là chùa vàng. Bên trong mà các bạn thích ngồi máy lạnh cũng được, còn không mình ra ngồi từ phía bên này nè, mình thấy cũng khá là yên tĩnh, nhìn qua cái phía chùa cho nên mình cảm giác nó khá là bình an. Địa điểm khác nữa cũng được giới thiệu bởi Michelin. Đây là quán ăn thôi chứ không phải là nhà hàng, tên là Cheo Chula. Đây, những cái đồ ăn rất là đặc trưng của Thái Lan. Đây là món cá hồi sống sốt Thái, món tôm dâm nè, canh chua Thái, rau muống xào, món này là mình cực kỳ thích, và thịt heo quay. Đặc biệt nữa là món mì mama. Đây, mọi người nhìn cái tô mì rất là hấp dẫn luôn. Món này vào đây thì Vinh thấy ai cũng gọi món này hết. Wow, nhìn chất lượng quá ha. Cái món này Vinh nghĩ là phải share 4 người, Vinh và mọi người trong team cũng sẽ dùng thử cái món này, chứ một bình ăn là Vinh không thể nào Vinh ăn hết được cái tô này hết. Giá thì cũng rất là bình dân nha mọi người. 50 nhân 7 lên 2, 7 lần 5, 30 là 30.000 thôi, 30.000 dĩa trứng chiên. Và một dĩa rau này cũng tầm đâu đó cỡ đó, Vinh nghĩ giá rất là bình dân. Vinh quên nói là Cheo Chula mà các bạn muốn ăn ở đây thì không có dễ đâu nha. Mặc dù là quán ăn thôi nhưng mà để vào được trong này, nãy giờ Vinh đã chờ đợi hơn 1 tiếng đồng hồ rồi. Và vào đây thì đồ ăn cũng phải chờ thêm khoảng nửa tiếng nữa. Rất là đông khách và ở ngoài vẫn còn người ngồi chờ và lấy số, rất là đông, hàng rất là dài. Đây là phiên bản mình ăn sashimi mà không có hề theo kiểu của Nhật. Truyền thống Nhật thì mình sẽ chấm với nước tương wasabi ha. Nhưng mà cái này là có nước mắm ở trong và có sốt, chanh, tỏi, ớt, nước mắm, rồi rau quế nữa, chua cay đậm thiệt đậm luôn. Riêng về cái khoản trứng chiên nha mọi người, phải công nhận là ở bên Thái Lan cái món trứng chiên là cực kỳ ngon, mà Việt Nam mình không bao giờ bên ăn được cái mùi vị trứng chiên mà nó ngon như vậy hết. Thì Vinh có tìm hiểu đó là cái chảo với dầu ở đây nó rất là nóng, cho nên là thiệt nóng và thiệt sôi, là mình sau đó chiên trứng, và cái cách đó thì nó làm cho cái trứng nó giòn hơn là cái trứng chiên của Việt Nam mình. Ngoài cái món cực kỳ nổi tiếng mì mama ở đây thì heo quay cũng được đánh giá rất cao. Nào bây giờ mình thẩm thử heo quay. Nãy giờ là Vinh cũng nói nhiều rồi, Vinh chụp hình rồi các kiểu xong mà Vinh thấy nó vẫn còn giòn thì chứng tỏ là ngon nha. Món tôm dâm này thì lại khá là bình thường, hơi ngọt. So với những chỗ khác thì Vinh thích cái gu tôm dâm nó đậm vị và nó bớt ngọt lại thì Vinh sẽ thích hơn. Riêng về cái phần trứng chiên thì Vinh nghĩ ở đây cũng ngon, nhưng mà Vinh đã từng ăn trứng chiên ở Chinatown thì Vinh thấy trứng chiên còn ngon hơn là ở đây nữa. Đó, sau khi mà ăn thử Michelin giới thiệu ở đây thì Vinh có nó nhận xét như vậy. Tức là những cái món ăn này nó cũng rất là đậm đà, rất là ngon, nhưng mà cũng chưa phải là thực sự là xuất sắc. Bởi vì Vinh đã từng ăn những món Thái cũng giống như vậy ở những cái chỗ khác cũng có Thái luôn, của qua Bangkok luôn, thì Vinh thấy ngon hơn nha. Và bây giờ thì Vinh sẽ thử cái món mì mama nổi tiếng nhất ở đây. Trong này là có trứng, có ghẹ, có cả rau muống, có gừng, củ riềng. Không biết sao mà cứ tới đây mà ăn đúng mà mì mama vị tôm dâm chua cay ở Thái vẫn là nhất. Mặc dù là ở đồ Thái Lan á, mình có thể tìm khắp mọi nơi hết, nước nào như cũng có, cả Việt Nam mình cũng vậy nữa, nhưng mà Vinh chỉ thấy là mình tới Bangkok và ở tại Thái Lan thì mình ăn vẫn ngon nhất. Không biết tại sao ở Việt Nam mình ăn cái đồ Thái nó cũng không thể nào mà ngon được là như là mình ăn ở tại bản xứ hết. Cái tô to như vậy bán 400.000 thì mọi người thấy là mắc hay rẻ. Mình quay trở lại câu chuyện Michelin. Thì Michelin là một hệ thống đánh giá các nhà hàng, quán ăn có uy tín nhất thế giới.
bảng xếp hạng của Michelin nó cũng khá là phức tạp. Thì nó xếp hạng từ nhà hàng sang trọng, đẳng cấp, về dịch vụ nè, đồ ăn nè, thiết kế nè, rồi phục vụ của tất cả mọi người nữa, cái service, tất cả mọi thứ thì để được sao Michelin rất là khó. Riêng ở Thái Lan thì cũng có một vài nơi là có sao Michelin, nhưng mà là về đồ ăn đường phố, nó cũng chia ra nhiều loại. Chắc có lẽ do sự giới thiệu của Michelin mà nó có cái hay mà cũng có cái chưa hay, đó là đông người đến quá, làm cho rất là nhiều người đến đây xếp hàng. Thì cái sự chờ đợi đó làm cho Vinh cảm thấy cũng hơi mệt mỏi. Mình mong đợi nhiều hơn ở đồ ăn, mà khi mà đồ ăn nó không có quá ngon thì Vinh lại thấy là nó cũng không có xứng đáng lắm với cái sự chờ đợi của mình mà nó bỏ ra. Vinh nghĩ ở đây Vinh cho điểm cũng khá tốt, đồ ăn cũng khá ngon, cũng đậm đà. Nhưng mà để cho Vinh quay lại để thưởng thức tiếp thì Vinh nghĩ là chắc là sẽ là không. Tại vì Vinh mong đợi là một cái nơi mà Michelin giới thiệu thì nó sẽ phải ngon và nó đặc biệt hơn, hoặc là có một cái gì đó làm cho Vinh ấn tượng mạnh hơn nữa. Chúng ta đã đến Chinatown ở đây. Vinh tin chắc là địa điểm này rất là quen thuộc với du khách Việt Nam mình. Bởi vì nãy giờ mình đi vòng vòng thấy người Việt đi qua đây rất là nhiều. Khu này Chinatown vui mà, đi đâu mà các bạn biết là Chinatown thì cũng là vui nè, mở khuya nè, có nhiều đồ ăn ngon nè. Và bây giờ Vinh đang xếp hàng để vào ăn quán 9X Raw Noodle. Quán này cũng được sao của Michelin 2 năm 2018 và 2019. Sau 2 năm dịch đó, thì Vinh thấy là Chinatown bây giờ vắng hơn rất là nhiều. Có thể nói là vắng 1/10 so với trước đây. Ngày hôm qua thì Vinh đi ngang vào Chủ nhật thì đông hơn. Và hôm nay là Vinh đi thứ hai thì đó, cũng còn rất là nhiều những cửa hàng chưa có mở cửa. Cho nên mình nghĩ thời điểm mà mình đi sau dịch này cũng khá là tốt, bởi vì mọi thứ chưa có đông đúc lại đó, thì mình có cơ hội để thưởng thức những cái nơi mà trước đây đã từng rất là đông. Đây rồi, Vinh đã có món ăn mà Vinh trông đợi đây. Món này ở đây người ta gọi là khay chạp. Vinh thì Vinh thấy nó giống vừa giống bánh phở, vừa giống sợi hủ tiếu, và cũng giống bánh canh nữa. Bánh canh thì nó nhiều bột hơn và nó cuộn tròn, còn cái này của mình là thịt sợi và cuốn lại. Cái nước thì hoàn toàn giống cái món bánh canh của bên mình, nhưng mà Vinh thích cái phần heo quay giòn lắm. Wow, ăn vô cái sợi bột thì nó mềm, nhưng mà có cái heo quay nó giòn cùng với nước súp nữa, ngọt siêu ngon. Chủ điều Vinh sẽ không có ăn gan được nè, gan cọt thì Vinh sẽ không ăn, chắc nhiều bạn sẽ thích. Nhà Vinh kêu tô lớn 100 baht thôi là gần 70.000, siêu ngon luôn. Đây, còn đây là những món khác trong menu, nghe nó cũng rất là ngon. Tiệm ở đây mở từ 8 giờ sáng đến 12 giờ khuya, cho nên các bạn có thể ăn món này buổi sáng, buổi trưa và buổi tối luôn, giờ nào cũng được. Wow, quán này đúng thật là ngon như lời đồn và ngon như cái đánh giá của Michelin, và Vinh hoàn toàn tin tưởng. Vinh ăn xong thì Vinh cảm thấy rất là thích cái món ăn này, và Vinh sẽ cho điểm 9 luôn, cho điểm cao luôn. Và nếu mà Vinh quay trở lại đây để ăn món này thì chắc chắn Vinh sẽ quay lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi vlog của Vinh nha. Như mọi người cũng thấy là Thái Lan hiện tại đã mở cửa rồi và sẽ không còn những thủ tục rườm rà để mình có thể đi du lịch đến Bangkok nữa. Hy vọng là vlog của Vinh đã mang lại cho các bạn thêm những cái thông tin thú vị mới ở tại thành phố Bangkok. Các bạn đừng quên like, subscribe cũng như là comment kênh YouTube của Quang Vinh nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Hẹn gặp lại ở tập sau. Bye bye.